Trăng Mặt Diệu Kỳ. Chào mừng vợ chồng bạn đã đến với chuyến hành trình Trăng Mặt Diệu Kỳ. Bây giờ hãy chuẩn bị hành lý và cùng lên xe của chương trình nhé. Dạ, để vừa gọi vợ thôi. Hello, hai mẹ con. Thì có chương trình Trăng Mặt Diệu Kỳ. Từ lúc mà kết hôn tới giờ, cả hai ai cũng bận rộn hết, không có một cái tuần trăng mật nào hết. Em muốn đi để, tại vì em có nhiều cái để mà muốn nói với ông xã mình lắm, mà em chưa có dịp nào để thổ lộ ra cái điều đó hết, nên là em hy vọng là em sẽ có cơ hội để mà làm cái điều đó. Hai vợ chồng cũng kết hôn với nhau rồi, cũng có một em bé, vợ thì cũng có một em bé nữa, cho nên là hai vợ chồng là có hai em bé. Cái thời gian mà dành cho nhau nó bị hạn chế lại, phải tập trung lo cho con, tại vì con còn rất là nhỏ. Hai vợ chồng phải gác qua, nói chung là bỏ qua những cái chuyện đi chơi riêng tư. Có lẽ nhờ chuyến đi lần này thì hai vợ chồng mình sẽ được tự do nhiều hơn. Chuyến đi lần này là đi ra biển. Vợ em không biết bơi cho nên là đẩy xuống nước. cho uống nước nhiều biết bơi. Ngon ngọt nha. Giỏi rồi. Hey, chào. Bye bye. Anh lại đi vui vẻ nha. Bye. Sao em đi à? Rồi. Em đi nha. Rồi. Chào vợ chồng anh đến với chương trình Trăng Mặt Diệu Kỳ. Chào mừng vợ chồng bạn đã đến với chuyến hành trình Trăng Mặt Diệu Kỳ. Bây giờ hãy chuẩn bị hành lý và cùng lên xe của chương trình nhé. Việt thì sinh ra lớn lên ở Việt Nam, còn Kelly thì lên ở bên kia, cho nên là chắc chắn dù ít dù nhiều thì nó cũng có sự khác biệt về văn hóa. Và khi lúc mà hai đứa mới quen nhau thì nó cũng có những cái mâu thuẫn về văn hóa rất là nhiều. Một năm thì Kelly với Việt cách xa nhau chắc khoảng tầm 1-2 tháng. Còn lại, thời gian còn lại thì Kelly về Việt Nam với Việt, hoặc là Việt sẽ sang Canada với Kelly. Kelly mong là trong chuyến đi này thì hai vợ chồng Kelly sẽ có được những cái kỷ niệm mới tốt đẹp và rất là ý nghĩa. Mong là sẽ có những cái thời gian để mà tâm sự và chia sẻ với nhau nhiều hơn. Hello em. Dạ. Khỏe không? Dạ, đây có hay đi đấu đâu không? Dạ, cũng mới đi thi đấu ở Hà Nội về. Anh cũng hay lên YouTube anh coi em diễn á. Dạ. Em cũng có coi anh đó. Hôm nay có một cái cơ hội là hai gia đình mình gặp nhau. Mong rằng là cái đợt này sẽ là có nhiều kỷ niệm. Dạ. Gia đình em cũng giới thiệu trước. Em là Nguyễn Trần Duy Nhất, sinh năm 1989. Em tên là Kim Oanh. Em bao nhiêu tuổi anh? Ai cũng nghĩ nhiêu tuổi. Em sinh năm 1982. Nhất nhỏ hơn anh 1 tuổi, anh sinh năm 88 và vợ anh cũng vậy luôn. Dạ. Vợ anh thì sinh ra qua Canada. Chị nghe là hai vợ chồng cũng mới có em bé đúng không? Dạ. Rồi thấy hai mà giờ ai cũng có em bé. Đang ham lắm rồi. Dạ, em bé của em thì cũng được 3 tháng rồi. Mới 1 tháng rưỡi là đã đi theo ba đi tập huấn, đi tập võ rồi luôn. Ở con nhà nội nên nói nghiệp chứ. Bây giờ anh Việt muốn có em bé không? Chỉ cho.
Liên hệ với anh Nhất học mồi. Ở đây à? Bao đẻ luôn. Lịch trình 48 giờ trăng mật. Trên xe ôn lại kỷ niệm tình yêu trong 30 phút. Sau đó mỗi người sẽ kể một tật xấu của chồng và vợ. Chà, căng quá. Nhiều lắm. Cái phần nói xấu mà chỉ có 30 phút thì sao được? Căng vậy. Để mình nói tóm tắt, anh nói tóm tắt. Nên việc với chị Kelly á là chia sẻ thử cái kỷ niệm mà của hai vợ chồng lúc mà mới quen nhau, làm sao mà hai người gặp nhau được. Ngày xưa Việt đi diễn Canada cũng nhiều lần và thấy cái cảnh đó rất là đẹp. Qua đợt đó là phải kiếm một cái người nào đó để mà quay một cái MV. Thế nên là tình cờ lên Facebook thấy cái lướt thấy cô gái này xinh tại cái đó. Lướt chắc lướt nhiều lắm luôn mới dừng lại một điểm. Xong dừng lại thấy Ottawa, Canada, cũng kết bạn lâu lắm mình không có nói chuyện. Trước khi anh Việt liên lạc với chị lần 2 năm, chị cũng thấy Facebook của anh Việt, chị cũng chỉ là biết qua thôi. Thế chị kết bạn chị cũng nghĩ là chắc người này không biết bạn mình đâu, bởi vì người ta quá nổi tiếng rồi. Nó áp đặt quá. Mình gửi. Tin lắm rồi. Tức là thích mình lâu lắm rồi mà không dám liên lạc, không cái mình nhắn tin cái khoái là Chị phái anh chứ. mình liên lạc Facebook mà mình không biết là ai đâu. Thôi anh kể sự thật đi. Nè kể vụ này nghe nó vui nè. Mình diễn ở Calgary là cách cái Ottawa chắc cũng khoảng 5 tiếng máy bay. Mà nói là có diễn ở Toronto nữa, mà Toronto thì cách có 1 tiếng rưỡi máy bay thôi. Mà không chịu, phải tới Calgary đón luôn. Mà chờ mấy tiếng. Cái chuyện này chưa kể chuyện gì đấy? Chưa kể không, chưa kể cái chuyện dạy trai của một ai đó. Cái chuyện dạy trai của một ai đó, tức là Cái đó là do người ta nhiệt tình chứ không phải là người ta giải trai. Đúng rồi. cứ cho là Ở vậy bên đấy. Canada thiếu gì trai. Khán giả người ta nghĩ sao, ta nghĩ kệ người ta. Mà lúc mà chat trên Facebook nó vui vẻ lắm, cỡ gan dạ lắm, mà nói chuyện sao cũng đáp lại hết. Mà lúc gặp nhau cái thỏa thể Hình đúng không? Cỡ đó. cỡ đi vòng. Tại vì ở ngoài không có giống trong hình. Em đang tính như là có nên quay lại máy bay lên về Ottawa không ấy. Biết sao trong hình trang điểm kỹ quá. Facebook là sống Anh ảo. ảnh quá, anh ảnh. Đúng, anh ảnh rất luôn. Mỗi lần anh Nhất nghe em á, mấy người ở ngoài gặp trời sao nhỏ vậy, rồi sao trong hình đô quá vậy. Ông Việt hay bị cái là sao ngoài đen thui vậy? Nhưng mà em thấy anh Việt ở ngoài đô hơn á, ở trong hình nhỏ Man hơn. giống như ông Câu chuyện nó đang dang dở mà phải kể tiếp. Tới lúc gặp rồi xong cái là theo từ Calgary, diễn xong ở Calgary xong rồi bay về Toronto, cũng đi theo Toronto, thậm chí là bỏ tiền ra thuê nhà cho trai ở. hết rồi. Anh có tiền đâu. Lúc đó mình cảm thấy giống như là mình bị động á, thấy mình yếu đuối. Ví dụ Nhưng mà lúc đó mình cứ nghĩ là Kelly chắc là cua mình, quen mình chơi cho vui thôi, nhưng mà chứ không phải là ấy. Mà lúc đó mình cũng đang thất tình nữa, lúc đó mới chia tay người yêu cũ. Cho nên là có người lại so dịu là níu kéo lôi kéo mình, xong cái mình cảm thấy mình bị gục ngã. Đúng thời điểm. Cũng biết lựa chọn thời điểm đó chứ bộ. Do là ai em cũng nhiệt tình như vậy hết á. Thì tiền đâu mà em nhiệt tình chứ. Từ đó là bắt đầu là quen nhau luôn. Có chuyện tình yêu là từ đó. Hay quá. Còn hai bạn thì sao bây giờ? Đúng rồi, kể câu chuyện tình yêu đi. Câu chuyện hai bạn gặp nhau ở đâu? Dạ, thì em là vận động viên nên là em dạy võ cũng như là đi thi đấu nhiều. Rồi em có mở cái phòng tập ở ngoài quận Nhất á. Bạn này mới đi đăng ký tập đó, thì em trai của em là người trực tiếp dạy. Xong rồi em đi thi đấu về, xong rồi cũng ánh mắt nhìn ngang nhau thôi. Chạm tay nhau một giây thôi là nhớ nhau cả đời. Em có nhớ cái khoảnh khắc đó không? Em nhớ không? Biết sao? Tại em hoàn toàn không bao giờ để ý anh này luôn á. Thì đó, thì em đâu có để ý ai đâu. Không biết Lúc anh đó là này xét đánh hụt đi. với anh chàng này không có ấn tượng gì ngoài cái bữa mà đi ăn nguyên một đội á. Lần đầu tiên gặp mà dở nách lên kẹp cái đầu em vô, trời ơi tao nói muốn xỉu luôn á. Em bó tay luôn á, kẹp nách em vô vậy đó. Trời, Sao không? trời. Em á là em không có bị gì hết á, mà thấy em ăn hành, em ăn đồ lum la, vận động viên mà ăn uống thoải mái, chắc ăn mấy này thôi hả, thử nè. Em không đâu. Dính liền. Em không
Thế là dính liền luôn. Nhớ nhất cái câu mà mấy bạn huấn luyện viên ở trong đó nói vậy nè, anh này ảnh đưa ra một cái luật đó là cấm tụi bay không được quen học viên trong câu lạc bộ. Ổng nói ra kia mấy thằng đó nó nói gì chứ, đại ca ơi, đại ca tự tát vô mặt mình đi. Em nhớ là từ đó bỏ luôn cái luật đó rồi. Từ đó là bắt đầu hai đứa bắt đầu quen nhau. Bây giờ chuyển qua kẻ tật xấu đi. Tại chồng em nhiều tật xấu lắm mà giờ có 30 phút rồi. Đang mắc kẹt. Đang mắc kẹt. Không có ghét cái gì ngoài một cái thứ thôi, đó là chùm thả thính. Trời ơi trời trời. Có bao giờ vẫn thả thính á? Dạ, mấy bạn gái á, cứ nhìn hình là cứ tưởng thiệt ở ngoài đẹp, nhưng mà đâu có phải đâu. Cứ nhìn hình là trời ơi, xấu muối, đẹp trai, võ sĩ là vô nhắn tin. Đây, thay vì mình ao luôn không? Cũng phải đớp lại vài cái. Biết sao không? Cái này là gì nè, mình phải tỏ vẻ ra là thân thiện. Người ta hâm mộ mình, còn không mình không trả lời nói trời ơi, sao chảnh quá vậy. Rồi, hợp lý. Yeah. Mình cũng phải nghĩ ngược lại là nếu mình con gái mà có ai khen mình đẹp đấy thì mình cũng đớp lại à. Nhưng mà cái Facebook đó là lúc nào em cũng thấy được hết. Trời ơi, sau này em rút kinh nghiệm rồi. Em cứ quăng hình con lên, sáng tắm nắng hay là gì mình quăng lên. Quăng lên xong nhỏ kia nó nói là dạ em chấp nhận. Em sẽ nuôi con cho anh. Trời ơi. Bởi em mới nói là ngưng thả thính bớt đi, để tội mấy đứa nhỏ. Nó cứ tưởng là đẹp đúng trong hình. Cái anh này nè, ảnh là chùm luôn á, tại ảnh có cái body đẹp lắm. Nên là ảnh hay chụp hình ra, ảnh gửi một cái là mấy chị đó là ngã ngửa liền à. Là cái hẹn hò, nhưng mà chưa bao giờ hẹn á. Tại vì tới khúc đó là bị em chụp rồi. Ông thả thì em thả là ai em thả của em. Em thì hay ở nhà, ít cái khi nào lên thả lắm, nhưng mà em thả là dính à. Em cứ thả là dính thôi. Nhưng mà hình như ảnh không biết ghen. Hình như ảnh không biết nước mắt hoặc là gì nữa, thôi em ghét không thả nữa. Do người ta tin tưởng mình quá đó. Vợ em thì nói chung là ngoài mấy cái vụ mà hay đi chặn phá Rồi trời. có một cái nữa là rất hay quên. Em nói với anh nhất là tất cả những gì anh cứ giữ đi, chỉ có tiền là đưa em là em nhớ thôi, còn cái gì em cũng quên hết á. Sao ngược với chồng mình vậy ta? Mà anh đi đâu thì em phải đi theo canh. Ông Việt cũng là hay quên, mà ông Việt còn thêm một cái nữa, thêm với cái quên nữa là ông hay cái mồm ông đi tìm trước khi cái bắt với tay ông đi tìm không à. Ủa chìa khóa anh đâu, trong khi đang để trong túi quần, nhưng mà không có để cái tay vào túi quần để mà tìm đâu. Không, tại vì nó cái quen nó vậy tìm rồi trước đó. rồi. Mỗi lần anh làm như vậy em áp lực ghê luôn á. Anh kiểu như ủa mới cầm xong rồi bây giờ đâu rồi không có sao về kiểu vậy. Đôi khi cũng là chồng. Một ngày chị đứng tim mấy lần luôn. Anh Việt có thêm một cái nữa, cái này nữa này, đang coi phim nhá, anh Việt hay kể những cái chuyện mà đang xảy ra trong phim mà mình cũng đang coi phim, mình cũng biết mà. Cái thằng nó chết rồi. Em cũng biết, em đang coi. Nhưng mà phải nói ra. Không phải kể cái kịch bản ra cho người ta biết trong khi mình đang coi. Khi mình coi cái đó mình cảm thấy cái cảm xúc mình nó lên, mình phải tiết lộ cái cảm xúc mình ra cho mọi người được biết để nó cao trào hơn, nó đẩy cái cảm xúc em lên cao trào hơn. Nó chết rồi. Anh nhắc em mới nhớ nó chết rồi, em mới buồn chứ. Em mới buồn. Anh nói cái đó rồi em đang quên cái đoạn mà em đang xem ấy. Cái thói quen xấu này là chuyên môn chụp hình lúc mình đang sống. Rồi, trời ơi, giống y chang con này luôn. Diêm Hàng á. Diêm Hàng á, đợi lúc mà mình ngủ hay mình chạy ke hay là gì đó. Chạy ke. Không phải là để gym mà tại vì là anh ngủ anh đã xấu xắn rồi, chứ đâu phải em làm anh ngủ xấu đâu. Cái dáng ngủ tuy xấu nhưng cái mặt phải đẹp. Có một cái tính xấu của Kelly nữa là những cái tính lúc mà mình vui đùa vợ chồng thôi thì nó nghe mắc cười, nhưng mà đối với những người khác thì nó rất là kỳ cục. Nhưng mà Kelly cảm thấy ở chuyện đó đâu có mắc cười, cho nên đem kể fan mình nghe. Thấy nó vui. Nghĩ ai cũng như mình cũng. Xong rồi lúc đó cãi, hai chồng cãi nhau đấy. Nói chuyện đó em không thể đem nói ra ngoài được, cái gì có hai chuyện đó, chuyện riêng hai chồng. Trong khi có rất là nhiều trong khi cái chuyện mà ông đang nói là em không có đem lên nói ra được. chuyện gì mà chuyện gì mới được Chuyện đó không có kể được. gì kỳ á. Ocean House. Bây giờ mình đã đến quán cà phê Ocean House. Ở đây thì mình sẽ ăn trưa và trả lời câu hỏi hiểu ý. Đây là trò chơi hiểu ý của vợ chồng. Hai đứa mình có hiểu ý không ta?
Giống như là lúc mà anh lên trên anh đấu á, ở dưới em chỉ cần là anh phải quýnh đầu nó. Rồi, xin mời cả nhà buổi trưa nha. Chị biết nấu ăn không? Chị đó là nghề của chị bên Canada, chị nấu Quán ăn mà. Như lúc mà mới quen Kelly á thì Kelly không có chỗ tài nấu nướng, cũng không biết là Kelly biết nấu nữa. Lúc mà cưới xong á, lúc đó mới thật sự là biết là Kelly biết nấu nhiều món. Cho nên là lúc đó mình cảm giác như là bonus. khuyến mãi. Được khuyến mãi thêm á. Nhà em á không có quen ăn ở ngoài á, nên nấu ở nhà không à. Ăn sáng cũng ở nhà luôn. Mà anh chàng này hay lắm. Chỉ cần pha chén mắm thôi á là anh biết vợ pha hay là người làm pha luôn á. Biết luôn á. Sau khi mà ăn no rồi á thì bây giờ mình tới cái phần chơi trò chơi hiểu ý vợ chồng. Đó thì ở đây có 2 cái phong bì. Có lẽ là hai bên mình xung quanh tù tì xem thử bên nào mà chơi trước. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Bên này ăn thì bên đó chơi trước đi. Hai chồng anh khá hợp nhau và hiểu nhau. Vậy thì bây giờ mình đến với câu hỏi đầu tiên nha. Thấy hai chồng cười, thấy câu hỏi này có vẻ như là Cái bàn chải đánh răng của hai vợ chồng màu gì? Suy nghĩ kỹ nha, từ từ đi, không có gì đâu. Xanh, đỏ, tím, vàng, đen, trắng. Rồi, nhiều khi cái bàn chải mình có 2-3 màu nữa. Câu này hơi dễ. Xem kết quả đâu. Màu trắng. Lần nắm tay đầu tiên là ở đâu? Trời ơi, em biết ở đâu luôn á. Tại vì hồi nãy nói mất tiêu rồi. Cái này chắc hai vợ chồng mình uống ra. Wow, vậy đúng nhau rồi. Đúng rồi. Calgary. Là ở bên Canada. Sao hay quá vậy ta? Biết gì mình thi trước rồi. Mới được có 2 câu mà. Món ăn yêu thích nhất của vợ bạn là gì? Suy nghĩ. thích nhiều món lắm luôn á. Nhiều lắm. Thích nhiều món, để coi cái món thích nhất là món gì ta? Cái loại đó chứ không phải là một cái món cụ thể đâu. 30 giây cuối. Tích tắc. Rồi, bây giờ là kết quả của câu trả lời. Sushi, bên này sashimi là cá hồi. Đúng rồi. Hay quá ta. Rồi, Hãy kể giờ đọc 2 điều mà vợ hay cằn nhằn chồng nhất. Nhanh lắm kìa. Nhanh. Mình cũng thử Này thử mà trả lời hai điều chật cần nứt nhận là gì? luôn. Thua luôn á. Chơi game nè. Đúng rồi đó. Nó nữa. Để em ghi chữ lên cho nó đẹp. Mình nghĩ chắc đúng một điều Đúng thôi. điều cho nửa Chứ điểm cái thứ thôi nha. hai chưa chắc. Rồi, bắt đầu. Bên của chị Kali là 1 là hay quên, 2 là không đọc hiểu tin nhau nhắn. rồi. Không hiểu nhau rồi. Bên của anh Việt là 1 là hay quên, 2 là thức khuya. Cái đó cũng đúng. Đó là một cái đúng một điều. Tại vì cái thức khuya á, là hồi trước chị hay cằn nhằn, còn bây giờ ông thức khuya giết rồi nên chị kệ thôi, chứ bây giờ mình cứ cằn nhằn hoài à. Còn cái không đọc tin nhắn là tại vì anh Việt hay như là anh hay tập trung vào cái gì đó thì anh không đọc thì tới lúc Có khi mà chị đang đọc cần xong chưa kịp trả lời, xong cái quên luôn. Không đúng cái rồi, là hay quên. Lần đầu tiên hai vợ chồng đi du lịch cùng nhau là ở đâu? Này chắc lẹ ha. Nếu mà không nhớ nữa là giận Nhớ luôn đâu kìa. đi du lịch lắm. Không đi nhiều á, đi nhiều lắm luôn á, nhưng mà lần đầu tiên gặp nhau là đi không du biết lịch nhau. chính thức tính lần nào là cái lần đi du lịch ấy. Lần đầu tiên. Cái lần đầu tiên anh Việt qua là đã đi chơi rồi, hiểu không? Thì thôi hai anh chị cứ ghi đi. Em đâu biết hai anh chị đi đâu đâu. Không giống nhau rồi. Lần đầu tiên Chưa chắc cũng đúng đâu, như vậy cũng đúng. Vậy là sai rồi đó, tiếng Anh á. Em suy nghĩ lại đi, anh suy nghĩ lại đi. Em thấy là bên kia là tiếng Anh rồi. Không, anh đổi lại tiếng Việt rồi kìa. Anh phá Bên kia tiếng Nhật rồi. Bên Đâu. kia tiếng Canada. Được chưa, cô nghe coi. Món quà đầu tiên chồng tặng vợ là gì? Nói không nhớ đi, giận bỏ về liền luôn đó. Anh đâu nhớ đâu. Anh đâu nhớ đâu. Anh có tặng gì cho em đâu. Đúng rồi. Tao tặng trái tim rồi đòi nữa. Dẹp đi. Wow, nhanh vậy ta. Thấy chưa, thế nào cũng sai thôi mà. Chị cho đây là Không có trúng cái gì hết. Còn anh và nhận. Từ bên Canada
quà chứ, nó tặng quà cho Bill rồi. Đúng rồi, không nhớ Mày biết không, mình Khao ông đi chơi nhiều quá, ông cũng ngại, ông không mua đồ cho mình chứ. Cái câu này á là hồi nãy anh mới nói là trúng quà, giờ anh khuyến mãi mình. Không, Chà. thật sự là anh không nhớ. Không, anh không có nhớ. đã có trúng chữ hoa. Món ăn gần đây nhất vợ nấu cho chồng là món gì? Tan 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 tan. Ôi lâu lắm rồi. Thấy chưa biết lắm mà lâu lắm rồi không nấu. Nãy giờ hỏi chắc hai mình dính được 3 câu. Nước mắm. Nước mắm. Xong luôn rồi là 1, 2, 3, dở để em coi. Đúng rồi đó. Nó Đúng đấy. rồi đó. Là cả hai đúng luôn á hả? cây báo, phô mai, thịt bằm. Cái tiếng Anh, cái tiếng Việt. Thôi Vậy có thế được à, tính không- không? không giống. Không được tính đâu. Đâu biết. Em chỉ đọc theo Này. cái tiếng này thôi. Khoai tây bào. Đâu biết gì đâu. Ôi ơi, tôi thấy bậy rồi. Câu này sai luôn nha. Rồi, xin mời các bạn. Mình có dám chơi cá nước không ta? Dám chứ. Đứa nào thua đưa Nào đấy. thua trả cho ăn uống cái gì? ăn đồ biển tối nay. Điện tối nay đúng không? Ăn hào. Rồi, Yeah. vậy là bên nào mà thua á là tối nay phải chung một chầu hào nha. Ok. Ok. Chồng, bạn mang size giày bao nhiêu? Yeah. Đúng rồi. Em hay mua giày cho anh nhất. Nói rồi cố vô ghi ra sai rồi coi. Một trong con hào đó. Đây không phải là giày của vợ rồi, đây là giày của ai rồi? Trời ơi, rất nhầm rồi. Mới còn một mà méo họng rồi. Tôi thấy sai sai rồi đó. Nụ hôn đầu tiên diễn ra ở đâu? Ghi cho đúng nha. Hey. Ok. Sao mà hôn nhau nó công cộng như vậy nhỉ? Biết sao không? Đặt máy xe. Bữa em chở bà đi chơi. Đó là nó mới bị hư xe. Em lụm bả luôn. Có cái ông kia ông bán đĩa đồ, mở mấy bài nhạc quê tình cảm á. Đứng đây lãng mạn như ta. Xe hư đứng ngay cái chỗ ngã tư lãng mạn á. Thiên thời địa lợi nhân hòa. Câu điểm. Chồng bạn sợ con gì nhất? Thật sự ông này ông không sợ con gì luôn á. Hết giờ. Hết giờ. Đúng là không sợ con gì luôn. Sau 3 câu có 2,5 điểm. Không sợ con gì ngoài con vợ. Món ăn mà chồng bạn ghét nhất là gì? Ông này ăn tao. Con chuột ông cũng ăn. Thật sự luôn, cho ông ăn cái gì ông cũng ăn á. Cái này em nói thiệt. Thôi nói mới liếc bác em ra tự bán đứng em rồi cho nên là Phải cái này, rồi. cái này chắc nhất hai vợ chồng qua hai bên ngồi quá. Thấy không? Bằng rồi đó. Bằng rồi đó, bây giờ 2 câu nữa thôi á. Đá mình đá lượt đi thì mình về rồi, giờ đá lượt về nè. 2 câu mới dính câu à. Đá nè, cô đá xong Mỹ Đình nè. Lần đầu tiên hẹn hò là ở đâu? Trừ nửa điểm nha, cái câu nãy là trừ nửa điểm rồi đó nha, là mới có 7 điểm thôi đó. Này căng quá ta. Căng chứ. Chỗ này mà không nhớ nữa thì thua. Nó là trừ nửa điểm nữa rồi đó, nãy giờ bị trừ 1,5 điểm. Mất điểm cái này rồi. Có 4 này để hành quá. Chị quan tâm với chồng chị quá, chị quan tâm. Người này Mình ăn gogi đúng không? Cái này Mình ăn gogi. hồi nãy nếu mà ba nói số 4 Lê Đại Hành là cái tiệm này thì mấy anh chị cũng đâu có biết. Thiệt tình quá đi. như vậy là sai. Đúng là sai thiệt rồi. 2 câu này ông trúng đường câu. Giao lại nha. Đây là nước rút. Bây giờ mình về rồi mình đâu sợ nữa đâu đúng không? Cùng lắm là 50 50 đúng rồi. Anh thua bên kia đang thua nửa điểm. Vậy bây giờ anh Việt bắt kèo thêm 100 con nữa không? Đổ kèo đi. 150 con. Bây giờ 2 câu nhưng mà không được nói gì đúng không? Rồi chơi luôn. Nơi nào mà vợ bạn muốn đi du lịch nhất? Sai rồi sao cười vậy? Hãy giữ vững lập trường. Đúng rồi. Cố lên. Tôi viết xong trước rồi. Tôi để ở đây thôi, tôi chờ bà viết thôi. Tôi không có viết nữa. Tôi không có thêm từ nào nữa hết á. Tôi đủ rồi. Đủ chưa? Từ nào nữa đó. Viết chưa? Viết chưa? Tôi viết xong rồi. Rồi dở lên. Mở ra nãy giờ rồi. Tôi nói rồi mà.
Con này 150 không? Anh cả ngã vậy không hả? Hả? Chơi vậy hả? Là 300 con hả? Hồi nãy 100 con, bây giờ là 150 Bây giờ con, còn là một 250 con. Là Huệ á hả? Không, nếu mà bên đây ăn là bên kia thua, bên đây 50 con. Thôi em không chơi nữa đâu. Câu này sai đúng thì anh cũng chung 100 hết. Nhưng mà nếu mà em sai thì anh chung Thêm 50. thêm 50. Rồi chơi luôn đi. Rồi chơi luôn đi. Món quà mà vợ bạn thích được tặng nhất là gì? Không được nói. Cái gì ta? Đúng rồi, hoa nè. Nói hoa đi con. Chị. Nói hoa đi con, hoa hồng. Đó nè, đúng rồi không chị? Hoa đi con, hoa Trời hồng. ơi. À, được rồi, đúng Đúng không? mà. Hoa thì tất cả loại hoa mà. Vậy thì vẫn được 50%. Vẫn không được Vậy là nữa. bên kia nào chung 50, 25 bên đây con. bên đây chung 100, thế là Ok. được Bên 100 này nữa. bên Vậy này là chung 25 tổng con, cộng- bên này chung 125 con. Rồi vậy đi.